Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 28, sau khi Diệp Phàm gặp được Lâm Giai, hai người đã cùng nhau trò chuyện một hồi, sau đó Lâm Giai mới rời đi. Tiếp theo, Diệp Phàm lại tiếp tục bước trên con đường trên thị trấn nhỏ. Thế nhưng, đang khi anh ấy đi dạo thì từ trên trời cao, vài người đột nhiên bay tới. Ngay sau đó, khi nhìn thấy Diệp Phàm, một tên đã liền cầm theo ngọn giáo đỏ rực phóng thẳng về phía anh ấy. Thế vậy, Diệp Phàm đã ngay lập tức tránh né. Giữa đường phố, thân ảnh Diệp Phàm liên tục bay lên tránh né khỏi từng đạo công kích đang đánh tới. Sau đó, một cước đá văng ngọn giáo về phía đối thủ. Thế vậy, tên kia tức giận, trong tay hắn ta liên tiếp 4 mũi giáo lại tiếp tục phóng ra hướng về phía Diệp Phàm đánh tới. Thế vậy, Diệp Phàm liền lao lên, lấy thân thể mình, Diệp Phàm trực tiếp ngạnh kháng. Thế nhưng đúng vào lúc này thì từ trên trời cao, một quả cầu lửa từ trên trời rơi xuống. Trong khoảnh khắc quả cầu lửa va chạm cùng 4 mũi giáo, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, làm khói lửa nơi đây như bùng nổ dữ dội. Thấy vậy, Diệp Phàm cùng tên kỵ sĩ vừa truy đuổi mình đều kinh ngạc, còn người mới đến kia, ông ta chính là trưởng lão của Khương gia. Lần này, ông ta muốn đưa Diệp Phàm đi tới Thái Cổ cấm địa, bởi vậy biết tu vi của lão ta, Diệp Phàm cũng không phản kháng. Chính bởi điều này mà kệ tên tu sĩ kia, Diệp Phàm cùng vị trưởng lão của Khương gia cũng liền rời đi khỏi nơi này. Thời gian qua đi, người của Cơ gia cưỡi trên mình hung thú rất đông đã tập hợp lại, sau đó đi sâu vào bên trong cấm địa. Phía sau ông ta, Lâm Giai cùng Lý Tiểu Mạn cũng đi theo. Sau đó, tất cả liền một đường cưỡi theo hung thú tiến sâu vào bên trong cấm địa. Còn Diệp Phàm, anh ấy hóa trang thành người của Khương gia, sau đó cưỡi trên lưng hung thú cũng tiến sâu vào bên trong cấm địa. Thời gian trôi qua, khi sắc trời dần tối, ở sâu trong cấm địa, đoàn người của Khương gia và Cơ gia cuối cùng cũng gặp nhau. Sau đó, bọn họ chậm rãi liền cẩn thận đi trên mặt đất và tiến sâu vào bên trong. Thế nhưng đang đi thì bầu trời đột nhiên phát sinh dị biến. Nhất thời, từng tia chớp mang theo lôi điện phóng xuống dưới, làm mọi người có vẻ hốt hoảng. Giờ khắc này, tất cả đều phải đề phòng. Thế nhưng ở phía xa kia lại đột nhiên xuất hiện một bộ xương khô đang mặc chiến giáp xuất hiện. Sau đó, toàn thân nó đột nhiên cử động cầm mũi kiếm chĩa ra. Ngay lập tức, giữa mũi kiếm kia, một tên binh lính đã liền bị khói đen bao lấy, thân thể văng lên không trung, sau đó rơi xuống rồi mất mạng. Một luồng tà khí quỷ dị lan tràn, màu đen cũng liền bao trùm nơi đây. Thấy vậy, vị trưởng lão của Khương gia quát to nói: "Tất cả mọi người không nên tới gần, ta cảm giác được có một lực lượng yêu tà, lập tức lui về phía sau." Dứt lời, tất cả liền quay đầu lùi lại. Còn ở phía trước kia, nương theo luồng tà khí quỷ dị khuếch tán, từ dưới mặt đất, hàng trăm bộ xương khô liền thi nhau chui ra. Sau đó, những bộ hài cốt kia liền hướng về đám người của Cơ gia và Khương gia đuổi tới, tốc độ tuy chậm chạp nhưng tử khí đã bao trùm nơi đây. Thấy vậy, người của Cơ gia và Khương gia ngay lập tức quay đầu tìm đường chạy trốn. Cuối cùng, sau khi ra bên ngoài, bọn họ mới dừng lại. Giờ khắc này, tất cả đều thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng ngay khi dừng lại, một tên kỵ sĩ đột nhiên giật mình, hắn nhận ra thân hình của mình đang dần già nua. Ở bên cạnh, rất nhiều người khác cũng thế, họ cảm nhận được mình đang dần già nua và yếu ớt, ngay cả tọa kỵ nó cũng đang dần khô héo. Cuối cùng, hàng loạt người cũng đều bị như thế, họ cứ thế ngã xuống, ngay cả tọa kỵ nó cũng già nua và gục xuống mặt đất. Thế vậy, hai vị trưởng lão kia kinh ngạc vô cùng, nhanh chóng quay đầu lại, họ liền hướng về phía đội quân của mình, nói tất cả xuống ngựa để nghỉ ngơi. Nghe vậy, Diệp Phàm cũng liền cởi bỏ chiếc mũ kia ra để lộ ra khuôn mặt của mình. Sau đó, từ trên lưng tọa kỵ, Diệp Phàm lập tức đi xuống. Thấy thế, cái tên Khương Phong và lần truy đuổi Diệp Phàm đã liền tiến lại gần, hướng ánh mắt đầy sự khiêu khích, hắn ta liền hướng về Diệp Phàm. Nhất thời, thanh âm của tên đó đã liền vang lên nói: "Tại sao không trốn đi? Không phải 2 năm trước ngươi trốn rất nhanh hay sao? Ta có thể cảm thấy ngươi đúng là một con vật trung thành, đã hơn 2 năm qua đi mà vẫn có thể ngửi thấy mùi của ta. Miệng lưỡi của ngươi thật cứng rắn, không biết lúc ta từ từ hành hạ ngươi còn dám nói như vậy hay không? Ta nghe nói ngươi không thể tu luyện, đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, đến lúc bỏ mạng rồi cũng không biết mình hy sinh như thế nào đâu. Ngươi tin tưởng như vậy, chẳng lẽ có thể làm cho ta bỏ mạng tại đây sao? Đương nhiên, chỉ cần ngươi đem trọng bảo ra đây, ta sẽ tha cho ngươi. Ngươi không cảm thấy nói những lời này quá sớm hay sao?" Một tên ngông cuồng. Dứt lời, hắn ta đã ngay lập tức lao về phía Diệp Phàm và động thủ. Tiếp theo, một cuộc chiến lại diễn ra. Đến đây thì hết tập 29 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.